where do I begin to tell the story? Khi nghe những giai điệu quá quen thuộc này, hẳn quý vị khán giả đã lạc vào không gian của một bản tình ca lãng mạn. Đây là một bản nhạc phim kinh điển đến nỗi ít ai còn nhớ tựa bài hát ban đầu của nó là Where Do I Begin, tạm dịch là Anh Phải Bắt Đầu Từ Đâu, mà gọi ngay nó là Love Story, câu chuyện tình, tên của chính bộ phim. Trước khi nổi tiếng là một bản tình ca ướt đẫm nước mắt, nhạc phẩm Love Story trước hết là giai điệu chủ đề bộ phim của đạo diễn Arthur Hiller. Bộ phim ra mắt khán giả vào cuối năm 1970, dựa theo cuốn tiểu thuyết vô cùng ấn khách của Eric Segal. Khi được hãng phim Paramount chuyển thể lên màn ảnh lớn, bộ phim Love Story đã làm thổn thức rung động hàng triệu con tim trên thế giới. Mối tình giang dở ngang trái giữa Jenny, một nữ sinh nhà nghèo, với Oliver, chàng trai con nhà giàu, trở thành tấn bi kịch đẫm lệ khi căn bệnh ung thư máu cướp đi sinh mạng của cô gái hiền lành. Một lời thoại ở trong phim: Sorry. Love means never having to say you're sorry. Yêu nghĩa là không bao giờ hối tiếc, trở thành một trong những câu nói bất hủ của lịch sử điện ảnh Mỹ. Nói về bản nhạc phim thì Love Story là nhạc khúc do nhạc sĩ người Pháp Francis Lai. Nhạc khúc trở nên nổi tiếng và mang về cho ông giải Oscar dành cho nhạc phim hay nhất. Thật ra, ban đầu đây là một bản nhạc Pháp, nhưng tác giả Francis Lai quan niệm rằng âm nhạc là một ngôn ngữ không biên giới, chẳng cần đến ca từ mà vẫn có thể ăn sâu vào lòng người. Hầu hết các bản nhạc, kể cả bài Love Story do ông sáng tác, đều không có lời, ca từ tiếng Pháp hay tiếng Anh chỉ được đặt sau đó. Merci beaucoup. Thank you. Nhạc khúc Love Story của Francis Lai được Carl Sigman viết thành lời và ca khúc đã trở thành bài hit lớn nhất trong sự nghiệp của nhà viết lời Carl Sigman. Và rất nhiều ý kiến cho rằng ông chính là người cha thứ hai của Love Story, đưa bài hát ra khỏi ánh hào quang của một bộ phim và độc lập trở thành một bài hát kinh điển. Where do I begin? Tôi biết bắt đầu từ đâu đây để kể một câu chuyện về một tình yêu vĩnh cửu lớn lao. Một câu chuyện tình yêu quá đỗi ngọt ngào đã có trên trần gian này trước cả đại dương vô tận. Nó mãi ngân nga sự thực về tình yêu mà em mang đến cho tôi. Tôi phải bắt đầu từ đâu đây? Vào ngày 20 tháng 3 năm 1971, nhạc phẩm chủ đề của bộ phim Love Story nhảy vọt lên hạng đầu thị trường nhạc nhẹ Hoa Kỳ, để rồi ngự trị trên đỉnh cao trong vòng 4 tuần lễ liên tục. Bài hát này sau đó được đặt lời và trình bày bằng nhiều thứ tiếng. Phổ biến và ấn khách nhất thời bấy giờ là bản tiếng Anh Where Do I Begin, Love Story, với gần 800 phiên bản, 25 thứ tiếng, kể cả tiếng Việt. Nhạc phim Love Story đứng hạng thứ 9, chỉ thua các nhạc phim kinh điển như Casablanca, Cuốn Theo Chiều Gió, West Side Story, Bác Sĩ Zhivago, nhưng lại vượt qua mặt My Fair Lady, Bố Già, Titanic hay Đỉnh Gió Hú. Dưới nền nhạc ca khúc Love Story, hình ảnh đầu phim và hình ảnh lúc bộ phim kết thúc là cùng một hình ảnh. Một người đàn ông ngồi quay lưng lại hàng rào thép trong công viên, tuyết phủ trắng. Người đàn ông đó vừa mất đi tình yêu của đời mình, nhưng anh vẫn nói, yêu nghĩa là không bao giờ phải hối tiếc. Nhìn lại mỗi bài hát thường có một giai thoại. Trong trường hợp của Love Story, bản tình ca này đã đi vào huyền thoại.